Xin chào quý khách hàng. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu quý khách hàng về cái kiểu kẹp sờ gồ treo tây ren để các bạn có thể phân biệt rõ hơn về hai cái kiểu kẹp sờ gồ loại kiểu HB2 như thế này đây các bạn nha. Được mạ kẽm điện phân 7 màu, và đây là cái kẹp sờ gồ D1 theo dạng mặt phẳng. Nó có một cái móc để chúng ta có thể bắt vào cái ngàm của cái sắt ha. Thì tôi sẽ giới thiệu với khách hàng đây là cái kẹp sờ gồ HB2. Nếu khách hàng mà chúng ta có thể treo, thông thường các bạn thấy đây là một cái loại mà chúng ta sử dụng phổ biến nhất trong các công trình treo hệ thống treo ống, như chúng ta treo cho hệ thống máng cáp, khay cáp, hệ thống thông gió HVAC, hay là các bạn treo cho hệ thống ống thép cứu hỏa thì các bạn sử dụng cái kẹp này đây các bạn ha. Thông thường thì trên những cái máy thép sờ gồ các bạn thấy thép dầm chữ Y hay là chữ U thì các bạn thấy chúng ta đặt cái vị trí kẹp này và ta đưa vào đây, đưa vào cái ngàm của cái thép, chúng ta khóa chặt bằng cái con bu lông này, và cái phần dưới này chúng ta có thể dịch chuyển theo yêu cầu của khách hàng. Thông thường người ta sẽ để đứng, hoặc ta đã đưa qua bên phải, hoặc ta đưa qua bên trái, tùy theo cái hệ thống cao độ của các bạn và cái khoảng cách các bạn mong muốn phù hợp, chúng ta có thể dịch chuyển nha các bạn. Phần bên dưới chúng ta có thể có cái bước ren để chúng ta treo ti. Thì đây chúng tôi đang cầm cái kẹp sờ gồ HB2 là ti 8, tôi sử dụng bằng cái ti ren 8 để treo. Thông thường thì ti 8 chúng ta có thể treo những thiết bị tương đối vừa và nhẹ đấy các bạn, vì cái trọng tải của nó sẽ phù hợp so với cái loại ti, nên chúng ta có thể sử dụng ti 8. Cái lực nén và cái trọng tải của nó sẽ thấp hơn, thì chúng ta sẽ sử dụng cái loại này thì chúng ta treo ti hay các bạn ha. Đây cái ti 8, đây là cái loại con bu lông để chúng ta có thể khóa chặt và dịch chuyển nó, không cố cho nó cố định, hoặc là chúng ta có thể nới nó ra một cái khoảng cách nào đó cho nó rộng hơn để các bạn có thể lắp đặt. Thông thường thì kẹp sờ gồ treo ti này chúng ta treo được cho treo ống nè, hay là chúng ta đặt hai cái support để chúng ta treo lại với nhau, treo máng cáp hay là treo những vị trí nào mà các bạn treo trên cao. Còn đây là cái kẹp sờ gồ D1, chúng ta có khoảng cách là cái ngàm nó dạng mặt phẳng như thế này. Thông thường thì các bạn có thể thấy cái độ cao độ của cái ngàm nó vừa, chúng ta đưa cái kẹp sờ gồ này nó vào sao nó đủ đúng cái phù hợp. Cái khoảng cách này là tầm 10 mm nha các bạn, 11 là cái chiều cao á, chúng ta đưa vào thì cái cao độ của cái phần này nó phải vừa phù hợp để nó khóa chặt cái này, để nó giữ chặt cho cái kẹp sờ gồ và cái thanh thép mà các bạn mong muốn. Thông thường thì cái này nó ứng dụng cho cái thanh thép V hoặc là cái thanh thép chữ U mà cái cao độ nó phù hợp để chúng ta có thể giữ chặt cho cái kẹp sờ gồ này. Như tôi nói là cái cao độ của nó tầm khoảng 10 mm nha các bạn. Lỗ này thì tôi có quy cách sẵn, đó là lỗ 12 hoặc lỗ 10 thì các bạn bắt nó phù hợp. Nếu các bạn bắt mà ti ren nó nhỏ hơn thì các bạn phải sử dụng cái lông đờn nha. Đây, khi mà chúng ta đưa vào cái ngàm thì cái vị trí lắp đặt của các bạn thì như thế này. Ví dụ như đây tôi là cái thanh thép sờ gồ các bạn đưa vào thì cái phần ti ren nó nằm ở bên ngoài, thì ta sẽ giữ chặt nó như thế này và ta treo cái thiết bị của bạn lên. Tùy vào những yêu cầu đặc tính kỹ thuật của mỗi công trình thì các bạn sẽ sử dụng cái kẹp sờ gồ nó tương ứng. Thì mỗi chỗ thì nó sẽ có một cái vị trí lắp đặt khác nhau, nên vì thế các bạn có thể ứng dụng cho nó phù hợp nha. Xin cảm ơn các bạn đã xem qua video này.